Đây là một trong những bộ mô hình Lego to nhất mà mình từng lắp, và mình phải mất đến 15 tiếng để có thể hoàn thành chiếc tàu ngầm hạt nhân với gần 3.000 mảnh ghép Lego và chiều dài lên tới hơn nửa mét. Chiếc tàu ngầm hạt nhân lớn nhất trong lịch sử nhân loại, tàu ngầm đề án 941 Aquila do Liên Xô chế tạo, mà NATO đặt biệt danh cho nó với một cái tên là Typhoon. Mình phải nói thật, đây là một thử thách lắp ráp cực kỳ xứng đáng mà mình đã trải nghiệm. Liệu mô hình móc này nó có tái hiện lại sự vĩ đại của con tàu ngoài đời thật không? Và mình là Henrik, bắt đầu nghe thôi. Ok, và đầu tiên mình xin cảm ơn Blackgrid đã gửi tặng mình bộ mô hình lắp ráp này. Bạn nào hứng thú thì có thể tham khảo trang web của họ nhé. Và link sản phẩm này mình sẽ để trong phần mô tả của video. Họ có rất nhiều sản phẩm lắp ráp với đa dạng chủ đề cho mọi lứa tuổi, từ già trẻ lớn bé đầy đủ nha. Đây là một set Lego móc, không phải là Lego chính hãng do tác giả Mr. J. Peel thiết kế. Theo như thông tin mình tìm hiểu thì anh ta là một người rất là nổi tiếng, chuyên thiết kế và xây dựng các mô hình Lego móc có độ chi tiết rất là cao, như là du thuyền nè, các loại tàu biển. Lướt xem các mô hình du thuyền mà anh ấy thiết kế nhìn thích mê luôn ấy, rất là đẹp nha. Quay lại với con tàu của chúng ta thì mặc dù là set Lego móc nhưng mà sách hướng dẫn rất là to, dày cộm và cực kỳ chi tiết. Chất lượng in đối với mình thì rất là ấn tượng nha, sắc nét cực kỳ. Xem này, 2.895 mảnh ghép với đủ loại, có cả gạch Technic, một biển gạch luôn đang được đặt trên bàn. Mình cực kỳ không thích những bộ lắp ráp mà không có đánh số thứ tự nha, ngồi sắp xếp lựa rất chi là cực. Nhưng mà bộ này thì được nhà sản xuất chia ra đánh số rất là rõ ràng, good. Còn chất lượng gạch thì có thể nói sẽ không đồng đều như là hàng chính hãng được đâu, nhưng mà không hề tệ, hầu như là không có nhựa thừa và lắp ráp rất là nhẹ nhàng, màu sắc thể hiện rất là chuẩn, bắt mắt. Và mình đã phải dành riêng 1 tiếng rưỡi chỉ để ngồi sắp xếp và lên góc quay cho bộ mô hình này. Aquila trong tiếng Nga có nghĩa là cá mập. Typhoon không chỉ là một con tàu, nó là biểu tượng của chiến tranh lạnh. Nó được thiết kế để mang 20 tên lửa hạt nhân R39 đe dọa toàn bộ lãnh thổ của đối phương. Điểm độc đáo nhất đó chính là cấu trúc đồ sộ của nó. Đây là giai đoạn quan trọng nhất, khung xương chịu lực. Vì tàu rất là dài cho nên là nếu khung xương không chắc, mô hình sẽ bị gãy ở giữa. Anh em thấy không, phải dùng rất là nhiều gạch Technic để đảm bảo độ cứng cáp và gia cố cho thân của tàu. Đây là một mẹo lắp ráp móc lớn mà Henrik muốn chia sẻ đến các bạn. Nhưng có một chi tiết mình góp ý với nhà sản xuất là các mảnh này nè, hầu như là lắp vào rất là cứng, cho nên là mình bỏ qua toàn bộ chi tiết này luôn. Mình xem qua kết cấu thì thấy vẫn ok, không vấn đề gì, chứ lắp vào cứng quá chịu luôn á. Đến phần lắp ráp thân vỏ tàu vì phải lắp lặp đi lặp lại rất là buồn ngủ luôn. Đoạn này thì mình phải nạp cà phê liên tục, hàng chục viên gạch trơn y hệt nhau. Đây là lúc lòng kiên nhẫn của bạn bị thử thách, nhưng mà khi thấy thân tàu bắt đầu dài ra, cảm giác hưng phấn, kích thích dopamine diễn ra, khiến mình càng ngày càng hăng say lắp ráp. Ok, hãy nhìn chi tiết này. Mô hình này đã tái hiện lại rất tốt cấu trúc vỏ kép huyền thoại của Typhoon. Chúng ta có 2 thân áp sát nhau. Thiết kế này giúp tàu cực kỳ bền bỉ. Mặc dù là móc nhưng mà độ chính xác về mặt kiến trúc thật sự đáng nể. Đuôi tàu là nơi phức tạp về kỹ thuật, các bánh lái và cánh quạt phải xoay trơn tru giúp tàu di chuyển linh hoạt. Nhưng quan trọng hơn là phần nối giữa các bộ phận khớp nối phải chặt vì đây là móc. May mắn thay, khớp gạch ở set này khá ổn, nhưng mình phải dùng đủ lực để đảm bảo độ chắc chắn tuyệt đối nha. Sau khi test mình khẳng định nó rất là đầm, cầm rất là nặng và chắc chắn, bởi vì khối lượng của nó tới tận 2,6 kg lận. Trước khi đi vào phần nội thất của em nó thì mình sẽ đánh giá phần tổng quan bên ngoài của chiếc tàu này nhé. Mô hình này dựa trên thiết kế của một chiếc tàu ngầm thật sự ngoài đời thật, nên là tác giả đã phải làm cho nó trông giống với thực tế nhất có thể. Để anh em có thể dễ hình dung về tỷ lệ thì mình đặt một anh chàng lính gác minifig bên cạnh. Anh em thấy không, con tàu này nuốt chuẩn minifinger luôn. Chúng ta sẽ dùng thước dây để đo phần chiều dài của nó nha. Wow, gần 65 cm. Nó dài gần bằng nửa cái bàn của mình. Wow. Và chiều cao của nó là tầm khoảng 17 cm, khá là to đấy. Luôn cả đế nha, luôn cả phần đế là 17 cm lận. Phần chân đế được làm rất là đồ sộ và to, có thể giữ được con tàu với thiết kế tối giản nhưng cực kỳ chắc chắn. Có 2 cái cột để có thể gắn chặt vào đáy con tàu. Tháo lắp cũng đơn giản ha, tùy vào các bạn thích đặt trên giá đỡ hoặc là đặt nó trên bàn cũng ok, không sao hết. Tháp chỉ huy được lắp ráp chắc chắn, các chi tiết cũng được tái hiện khá tinh xảo. Hệ thống thông tin liên lạc, radar, kính tìm vọng. Và theo thông tin của tác giả thì ô nhỏ này chính là nơi ra vào của con tàu. Xung quanh mạn tàu có các chi tiết thông hơi, tản nhiệt cũng như là những đường gân nổi rất là độc đáo. Mặc dù chi tiết nhỏ nhưng mà thể hiện sự chăm chút của tác giả cho mô hình của mình. Với màu sơn đặc trưng của những chiếc tàu ngầm là phần thân trên màu đen, phần thân dưới màu đỏ. Và ở đây có một lời khen. Phần chỉ màu xám đi dọc thân tàu tạo ra độ tương phản thật sự nổi bật cho tàu. Phần mũi tàu đây phải nói là một chi tiết rất là khó làm để có thể tái hiện lại phần cong hoàn hảo của chiếc tàu ngầm. Đấy là một điểm nổi bật của lớp tàu Aquila. Ở trên đây có 2 chi tiết tiếng Anh gọi là bow aeroplane.
điều chỉnh độ sâu khi tàu ngầm di chuyển và giúp tàu lặn hoặc là nổi mượt hơn, ổn định hơn, cánh hướng xuống, tạo lực đẩy mũi tàu chuối, tàu lặn sâu và cánh hướng lên, nâng mũi tàu nổi lên mặt biển. Từ trên nhìn xuống thì chúng ta sẽ thấy những hình bán nguyệt rất là nhiều, mỗi cái tượng trưng cho cửa của những tên lửa hạt nhân sẽ được mở ra khi phóng. Và cuối cùng, phần đuôi tàu chúng ta có thể thấy những cái gầu lấy nước. Đố các bạn, chi tiết này nó có tác dụng gì? Đây là một bộ phận cực kỳ quan trọng giúp tàu ngầm có thể lặn nhanh. Khi tàu đang chạy chỉ cần mở gầu, nước biển sẽ tự tràn vào két ballast nhờ áp lực của dòng chảy. Càng nhiều nước vào, tàu càng nặng và chìm xuống nhanh hơn, gọi là cơ chế lặn khẩn cấp của tàu ngầm. Với hai cái chân vịt lớn, bộ ổn định và bánh lái có thể điều chỉnh được, giúp tàu có thể di chuyển dễ dàng. Lượng choán nước khi lặn lên tới 48.000 tấn, so với Ohio của Mỹ, tàu ngầm lớn thứ 3 thế giới chỉ có 19.000 tấn thôi. Rồi, đến phần không gian ở bên trong nhé. Mặc dù không chuẩn 100% nhưng mà cũng đủ để các bạn hiểu chức năng của từng khoang. Các bộ phận vỏ có thể tháo ra dễ dàng từng phần. Theo như lời tác giả, do mô hình này có kích thước không quá to cho nên là anh ta đã tùy chỉnh lại chi tiết bên trong cho phù hợp và đơn giản hơn. Bắt đầu, đây chính là điểm vàng của Typhoon mà mình muốn nhắc tới từ đầu video đến giờ. 20 ống phóng tên lửa đạn đạo R-39. Thiết kế này cho phép mô hình trông cực kỳ là hầm hố và nguy hiểm. Nhìn chi tiết các ống phóng được sắp xếp, cảm giác uy lực tăng lên gấp bội. Nó không còn là tàu ngầm nữa rồi các bạn. Nó là một kho vũ khí di động. R-39 là tên lửa đạn đạo liên lục địa mang 10 đầu đạn hạt nhân MIRV cỡ 100 kiloton. Mỗi đầu đạn hạt nhân tương đương với khoảng gấp 5 lần quả bom Mỹ từng thả xuống Nagasaki, Nhật Bản trong Thế chiến thứ hai. Trước mũi tàu là khoang chứa ngư lôi với 3 quả ngư lôi tượng trưng cho mỗi bên, cùng với thiết bị điện tử, đồng hồ, cơ khí đầy đủ. Tàu còn được trang bị 6 ống phóng ngư lôi giúp bảo vệ tàu được an toàn hơn. Phía dưới tháp Dương Huy chúng ta sẽ thấy một khoảng rộng hơn. Bên đây thì chúng ta sẽ thấy các cabin nhỏ nè, có giường cho thủy thủ nghỉ ngơi và một kho chứa đồ, vẫn có bảng điện tử, thông số và điều khiển ở đây nha. Bên trái thì chúng ta sẽ có một cái nhà bếp nhỏ và một khu vực kỹ thuật điện và cơ khí. Các bạn biết không, kích thước to lớn của nó đến mức mà tàu thật còn có cả phòng ăn, hồ bơi và phòng tắm hơi luôn. Wow. Và tất nhiên rồi, đây là một tàu ngầm hạt nhân cho nên là chắc chắn phải có một cái lò phản ứng hạt nhân ở đây. Thực sự thì tàu ở ngoài đời thật có tận 2 lò phản ứng hạt nhân lận, một cái để vận hành và một cái để dự phòng. Nhưng mà do không gian bị hạn chế cho nên là tác giả chỉ làm có một cái thôi. Ưu điểm rõ ràng là kích thước ấn tượng và độ chính xác so với phiên bản thật. Tuy nhiên còn một nhược điểm là một vài chi tiết gạch lắp rất là cứng, hầu như không thể lắp vào. Và có một góp ý nhỏ là cửa hàng nên đóng gói kỹ hơn để hàng đến tay khách trên toàn thế giới được hoàn hảo nhất có thể. Vậy là sau tất cả những giờ đồng hồ lắp ráp, trải nghiệm của mình với chiếc tàu ngầm Typhoon MOX này rất là tuyệt vời. Nó không chỉ là đồ chơi, nó còn là một kiệt tác kỹ thuật và là một phần lịch sử quân sự đầy tự hào. Nếu các bạn là một nhà siêu tầm quân sự hoặc đơn giản chỉ muốn có một bộ mô hình khủng để trưng bày, hãy cân nhắc bộ này nhé. Và nó đang được bán tại trang Letrix. Và vâng kê, cảm ơn các bạn đã xem video này. Nếu thấy video hay thì nhớ nhấn like, share và subscribe kênh của Hendrik để xem thêm nhiều mẫu mô hình đẹp mắt, khủng hơn nữa. Và hẹn gặp lại các bạn trong video kế tiếp. Peace love.